Trong cuộc đời này, con người đi qua rất nhiều nẻo đường. Có con đường trải đầy hoa nắng, có con đường phủ bóng mưa giông. Nhưng dù đi ở đâu, điều quan trọng nhất không phải là con đến nhanh hay chậm, mà là con mang theo điều gì trong tâm mình. Nếu trong tâm là bình an, thì mỗi bước chân đều nhẹ. Nếu trong tâm là sân hận, thì dù đứng yên con vẫn mệt mỏi. Cuộc sống không đo bằng những gì con sở hữu, mà đo bằng cách con sống với chính mình và với người khác. Một người có thể giàu có nhưng tâm hồn nghèo nàn. Cũng có người không có nhiều trong tay nhưng lòng lại rộng lớn như đại dương. Cái đẹp thật sự của một con người không nằm ở dáng vẻ bên ngoài, mà nằm ở cách họ đối xử với thế giới xung quanh khi không ai buộc họ phải tử tế. Trân, thiện, mỹ không phải là những khái niệm xa vời. Trân là sống thật, không lừa dối chính mình và không làm tổn thương người khác bằng sự giả dối. Thiện là biết nghĩ cho người, biết dừng lại trước khi gây đau khổ. Mỹ là vẻ đẹp thoát ra từ một tâm hồn an nhiên, từ một trái tim biết yêu thương. Khi ba điều này hòa làm một, con người tự nhiên trở nên đẹp, không cần phải chứng minh. Trong cuộc sống, sẽ có lúc con bị hiểu lầm, bị chê trách, bị đối xử bất công. Khi đó con có thể chọn oán trách cuộc đời, hoặc chọn nhìn sâu để hiểu rằng mỗi người đều đang mang trong mình một câu chuyện. Người làm con đau có thể chính là người đang đau hơn con rất nhiều. Hiểu được điều này, lòng con sẽ bớt nặng và từ bi sẽ bắt đầu nảy mầm. Từ bi không phải là thương hại. Từ bi là khả năng nhìn thấy nỗi khổ của người khác và không muốn làm cho nỗi khổ ấy lớn thêm. Khi con sống với từ bi, con không cần phải chiến thắng ai cả. Con chỉ cần chiến thắng sự nóng giận, ích kỷ và hẹp hòi trong chính mình. Đó là chiến thắng lớn nhất mà không ai có thể cướp mất. Có người hỏi rằng, yêu thương vô điều kiện có phải là điều quá khó trong một thế giới đầy tổn thương này không? Thật ra, yêu thương vô điều kiện không bắt đầu từ việc yêu cả thế giới. Nó bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Một lời nói không làm đau người khác, một ánh nhìn không phán xét, một hành động không vì lợi ích riêng. Khi con làm được điều nhỏ ấy mỗi ngày, trái tim con sẽ dần mở rộng. Con người thường mãi tìm hạnh phúc ở bên ngoài, trong tiền bạc, danh vọng, sự công nhận. Nhưng hạnh phúc thật sự không đến từ việc được nhiều người khen ngợi, mà đến từ việc tâm con không còn phải chống đỡ. Khi con sống đúng với lương tâm, khi con không làm điều khiến mình phải day dứt, giấc ngủ của con sẽ sâu, và buổi sáng thức dậy, lòng con sẽ nhẹ. Đạo làm người không nằm trong những lời dạy cao siêu, mà nằm trong cách con đối diện với những điều rất đời thường. Khi gặp người yếu hơn mình, con chọn nâng đỡ hay trả đạp. Khi có quyền lực, con chọn bảo vệ hay áp bức. Khi không ai nhìn thấy, con chọn sống ngay thẳng hay buông xuôi. Chính những lựa chọn âm thầm ấy tạo nên nhân cách của con. Hãy nhớ rằng, mỗi hành động của con đều để lại dấu vết, không chỉ trên cuộc đời người khác, mà trên chính tâm hồn con. Một lời nói thiện lành giống như một giọt nước mát, không chỉ làm dịu người nghe, mà còn làm trong mát người nói. Một hành động tử tế giống như ánh đèn nhỏ, không xua tan được cả bóng tối, nhưng đủ để người khác không lạc đường. Trong thế giới đầy biến động này, điều quý giá nhất mà con có thể trao cho nhau không phải là vật chất, mà là sự hiện diện trọn vẹn. Khi con lắng nghe ai đó bằng cả tấm lòng, con đang nói với họ rằng, con thấy bạn, con tôn trọng bạn. Sự hiện diện ấy có sức chữa lành hơn rất nhiều lời khuyên. Có những lúc con sẽ mệt mỏi, sẽ nghi ngờ lòng tốt của mình. Con sẽ tự hỏi, sống thiện như vậy có ích gì trong một thế giới đầy toan tính? Hãy nhớ rằng, con sống thiện không phải để được đáp trả, mà để tâm con được an. Người khác có thể không thay đổi, nhưng con thì có. Và sự bình an của con chính là phần thưởng lớn nhất. Cái đẹp của cuộc sống không nằm ở chỗ không có khổ đau, mà nằm ở khả năng con đi qua khổ đau mà không đánh mất lòng mình. Như bông sen mọc lên từ bùn, bùn không làm dơ sen, mà chính bùn nuôi sen lớn. Những thử thách con gặp không phải để làm con gục ngã, mà để giúp con hiểu sâu hơn về giá trị của yêu thương. Hãy đối xử với chính mình bằng lòng từ bi trước tiên. Đừng quá khắt khe khi con vấp ngã. Ai cũng có lúc sai lầm, ai cũng có lúc yếu đuối. Quan trọng là con biết dừng lại, biết nhìn lại và biết bước tiếp với một trái tim mềm hơn, sáng hơn. Khi con biết thương mình đúng cách, con sẽ biết thương người khác đúng cách. Cuộc đời vô thường, mọi thứ rồi sẽ đổi thay. Danh tiếng rồi sẽ phai, của cải rồi sẽ rời thay. Chỉ có những gì con đã trao đi bằng tình thương là còn lại. Mỗi nụ cười con gieo, mỗi bàn tay con nắm lấy trong lúc người khác tuyệt vọng đều trở thành ánh sáng theo con suốt con đường dài. Hãy sống sao cho khi nhìn lại, con không hối tiếc vì đã sống quá hẹp.
Hãy sống sao cho dù thế giới có ồn ào đến đâu, trong con vẫn có một nơi yên tĩnh để quay về. Nơi đó có hiểu biết, có yêu thương, có sự an nhiên không điều kiện.